thì Chè mười nhiều lắm mình nha. Vâng, vâng, vâng. Chỉ còn mẹ. You're killing him. You're killing him. I'm saving his life. He was bleeding out. You have it in the wrong place. I think I remember enough of anatomy 101 to know where the jugular vein is. You would be in the right place if you were an adult. He's not an adult. He is a boy, which means you're also putting pressure on his trachea, which means he's not currently breathing. You have to put the pressure higher up. There. You're killing him. Oh, something simple, basic. Are you going to spend the rest of your life lying around in this backyard? that and lying next to my future wife. Congratulations, I heard. But what are you going to do professionally? When people think they're going to die like you did, they assess their life, reevaluate what's important. You're going to need to make a difference. Do you have a puppy for me to adopt? I have a vacancy at Preston. Again? You're interested. But you think things have to change. They don't. You led a meaningful life before cancer, and you will lead a meaningful life after. Thank you. I'm very inspired. Think about it. Also, sunscreen. What's going on behind the pancreas at the root of the superior mesenteric artery? We need a better angle. We're not going to get a better angle. Definitely not when we're actually operating. So what's the solution? Nice. There isn't one. Not surgically. We should refer them to an oncologist. Chemo might help, but I'm not hopeful. What are you going to tell them? You guys are third year. You want stuff to learn by doing? How about sympathetic communication? Sean, let the bride know she's probably dying. Màn chơi sẽ cấp cho mình một loại vũ khí và mình phải chấp nhận với vũ khí đấy. Lại lấy thêm được cái thẻ bài nữa này, mẹ mình có rồi mới cay chứ. Có gấp thép được không? Có gấp thép được không anh em nhỉ? Gấp thép được thì ngon. Hai cái đều là được 2 trái tim mà tôi chỉ cần nhặt 1 trái tim thì được luôn 4 trái. Cái gì đấy? Thằng nào? Anh ấy hát à? Người yêu của tôi lấy trái tim của tôi xuống biển cả. Khiếp. Mình sẽ được máu mà tôi full rồi. Nên tôi đéo lấy được. Anh này cứ đi khổ, cứ đi câu trái tim. Nhớ về người yêu. Nói rồi, tứ tàu đây rồi. Bọn chúng đã giết gia đình tôi, hiến tế gia đình tôi cho con lì sai. Rồi tôi chỉ còn một mình thôi. Nhìn trông eo hot thế. Đoạn này là đến boss đây đúng không? Mấy chủ không hoạt động em ơi, đang nhập tài khoản không được. Anh à? Sao? Con lì sai mày làm sao? Con cừu ngu ngốc. Tao đã nghe thấy những lời dối trá, chúng ngửi thấy sự sợ.
Ôi ôi. Thì anh ơi. Em vừa mới ra. Bù lão. Bù lão. Ấy à. Ấy à. Từ anh. Đây nó kẹo mà. Ấy. Hay quá à. Anh em chưa em. Bình tĩnh bạn. Đấy rồi. Để còn kìa lão này. Lấy map đi nhở. Tôi nghĩ nên lấy map đi. Cái này mình có 10% để khi mà mình giết kẻ thù sẽ nhận được một trái tim. Nhưng chỉ 10% thôi. Còn cái này sẽ mở map luôn. Mở thử cái map xem trông nó như nào nhỉ. Mình thế map luôn. Này lên mình sẽ đánh chùm này. Ủa. Ai à. Đâu đây. Em biết kìa. Ai. Mắt tiếng chân quá. Ai. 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 Bây giờ nhỉ. Cái này là hạt giống để trồng cây. Mèo. Từng dạng mình có đủ. Xây dựng giáo. Rất cho con đi. Tốt đấy. Mai Linh. Mai Linh cho màu hồng đi. Ok. Sao con này cái đéo gì cũng cái diện đỏ này. Chán vậy. À tứ tô à? Lần trước tứ tô rồi mà. Tôi tưởng tứ tô rồi mà nhở. Cho con này ra cầu nguyện đi. Đây, tứ đây. Tứ đây mà. Đấy, màu nắng này. Chuẩn màu nắng mà. Tín đồ có vẻ hơi đói nhỉ. Cái gì đấy? Đéo tín đồ y à? Đứa nào y đây? Phải cả cất y à? Bẩn đéo chịu được. Ôi. Phân với lại coi như là xác chết và các cái thứ bẩn thỉu sẽ tạo ra dịch bệnh và sẽ bị lây lan. Ôi ôi. Đấy cho nên là mình cần phải dọn dẹp. Này có chết được không? Thế này đáng lẽ phải cho thằng đi dọn dẹp. Có thằng đi dọn shit. Không hiểu đứa nào bẩn thế. Hay là do mình chưa xây nhà vệ sinh nhỉ? Đúng rồi, do mình đã xây nhà vệ sinh đéo đâu. Nên là bọn này nói cũng đúng thôi. Lấy berry đã. Hốt kít mèo từ ngoài đời trong game khổ. Hai đứa nào ra nhanh lên. Úi dồi chồng Hunter. Hunter nhanh phết nhở. Úi dồi ăn. Úi dồi thằng này được. Thôi lại phải nấu tiếp rồi. Lại phải đi kiếm thêm thức ăn cho chúng nó rồi. Trong game thì toàn nhường thức ăn cho các anh. Nếu mà chơi cái này thì lấy nhanh thế. Từ từ cho chúng nó ăn cho no đã anh em. Anh em nhìn thấy cái dạ dày ở trên không? Hình cái dạ dày ở góc trên bên tay trái không?
Chúng nó phải no đã. Thằng này chốt đạt đây, chuẩn chốt đạt rồi. Chỉ đớp anh anh. Thế sao vẫn phải nấu mỗi thằng một đấy sao anh em ạ? Khổ. Không biết là mấy cái cây này nó có reset lại sau mỗi lần mà tôi lấy không nhở? Chứ không thì lấy đâu ra đủ. Đêm tối bố. Có hồi không? Mình phải trồng nữa chứ. Nãy tôi cũng nhặt được mấy cái hạt. Này. Anh nấu 2 phát cho các em ăn này này. Em nào dám chúng nó đi ngủ đéo qua ai ăn là thế nào? Địch trông ngủ kìa. Trông dễ thương nhở. Nhìn trông trông nằm ngáy kìa. Ui, 30 mấy cái này luôn ạ. Ôi ôi, mẹ các tín đồ mẹ phục vụ kinh quá. Để xem nào. Tôi nghĩ là đến đoạn trồng cây rồi đấy. Hay là làm chỗ ngủ trước cho chúng nó nhỉ? Những may có đứa nào ốm nhỉ? Thôi làm cái giường ngủ đi. Để chúng nó có chỗ ngủ trước. À không, nhưng mình đang hết cây. Mình đang hết cây, tôi sợ phải trồng cây trước. Chứ trong nhà là hết cây rồi đấy. Ba luôn. Có 2 điểm à? Mình có 2 điểm nhỉ? Đúng. Đúng rồi, thế thì đây. Rồi. Xem nào. Xây dựng đây, giường ngủ đây rồi. Xây được. Cho bọn này nó ngủ ở cho bọn này nó ngủ ở đây đi. Đủ chưa nhỉ? 6 đứa nhỉ? Hơi thừa rồi. Thôi cứ thừa một cái đi cũng được. Cho nó ngủ. Ôi dồi Đạt. Đánh thức dậy và phải đi làm việc. Ôi, tha cho chút Đạt. Ngủ tiếp đi. Trông kìa. Ôi dồi ôi. Đấy, thấy có giường cái là mẹ dậy ngay ạ. Đấy, gấp kiếm được giường cái nhanh thế, bọn này khôn thật. Rất nhanh. Ngủ đi. Không hiểu giáo chủ gì luôn. Giáo chủ này đúng giáo chủ ô xin. Ngủ đi. Về đấy mà ngủ cho ngon các em ạ. Có giường có chiếu đàng hoàng. Đây em này ra ngủ nốt đi. Em Vũ ra ngủ nốt. Em Tứ Tổ đi đâu kia? À đến ngày làm việc rồi. Đến lúc làm việc rồi. Cái gì đấy? Vũ có gì cần nói chuyện với tôi đấy? Ôi dồi ôi. Thưa giáo chủ, giáo phái của chúng ta đang ngày một coi như là lớn mạnh. Đã đến lúc giáo chủ đặt cho nó một cái tên rồi giáo chủ ơi. Đây rồi anh em ạ. Tới lúc rồi. Mời anh em đóng góp cho tôi tên giáo phái ạ. Thôi, xê tơ cun nhá. Rồi, nhẹ nhàng đơn giản thôi. Hay thưa giáo.
Chúng ta có hai lựa chọn. Một là chúng ta sẽ sẽ lấy năng lượng từ các giáo đồ để tạo thêm sức mạnh cho cái vương miện của mình. Còn bên này là chúng ta sẽ lấy thêm năng lực. Tôi nghĩ là năng lực đi, để upgrade thêm năng lực cho mình. Đây, chúng ta một cái doctrine mới đây. Chúng ta có một cái. Giờ sao? Ôi dồi ôi, mẹ nhảy nhót trước ngọn lửa để tăng thêm niềm tin cho giáo đồ. Cái kiểu gì đây? Giáo phái Ba Sàn à? Muốn lửa mẹ rồi. Đây bây giờ mình phải, ôi tôi phải kiếm được xương anh em ơi. Muốn làm được cái này thì mình phải kiếm được xương. Nó đòi chúng ta 25 xương. Ủa lại còn cái này lại mới kinh chứ. Tăng thêm niềm tin và tạo ra những cái lễ tế đen tối à? Kịch. Để có thể kiểm soát được giáo đồ. Kinh vậy. À cái này là cái này là nhảy rồi. Cái này là nhảy rồi, có rồi. Đây là quần áo đúng không anh em? Quần áo này mình có rồi. Thì cái này là có rồi. Thôi cái này thôi. Xin các giáo đồ tí năng lượng. Ngon. Cu ợp giờ họt là cái gì? Bên weapon là cái gì? À ngon. Vũ khí là của chúng ta sẽ có cơ hội có thể tạo nên độc đánh vào kẻ thù. Còn cái này sẽ có thêm 3 lời nguyền xuất hiện á. 3 lời nguyền là cái gì hả anh em? Fuse là lời nguyền đúng không? Tôi không hiểu rõ lắm.
Hơi nhiều rồi. Hơi đạn. Đổ ra đi. Nguyen. Ấy, từ các bạn
team mới, đi sát. Một điểm vô, bắn không hết một nó. Cái kia rất xinh này, nhìn đẹp lắm. Ừ đó. Ê, mẹ nó bắn từ lâu tí à. Bà làm gì? Kìa, con thấy đại trưởng các bạn rồi. Đang bắn một bạn thì chưa nhé. Mà xây mà cái đồ mới luôn thế nào.
4. Ra xong thì nó động lại bóng điện này. Từ chối anh. Chuyển khoản chửi thôi. 1. Sau đi anh. Nói tí nữa được. Sáng anh học không? Có anh. Lúc rồi đấy. Tiết đầu. Đầu á? Ba tiết đầu ạ? Học xong lại về luôn à? Hả? Học xong về nhà. Học sinh giỏi cái lớp đấy thì giỏi khá. No, to do that. Ok, từ từ. Của anh nó không xoay mặt như nhỉ? Của kia toàn xoay mặt. Thời gian lắm rồi. Hai tin bắn, hai tin của bạn. Nó hao sẽ đóng. Đây, đây, bắn, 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 bắn.
gì. Sao lâu lắm người ta mới thấy mày làm vậy? Em được làm sáng thôi. À là rất lâu rồi anh không đi chơi nên là rất là mày. Chơi đi đi à? Đi đi. Bạn ơi, người tôi không còn một cái gì luôn nhá, không còn một cái gì luôn đấy. Thế à? Chừng 130 một bọc. Bắt đầu một bọc, bắt đầu một bọc. Giờ như cái nó nhìn nó đi kèm nó có phải đọc hay không gì kìa. Mày chơi không? Để chơi. Thế mẹ mồm à? Ôi, xin mẹ mồm nó. Nhưng mà chiều khi nó xong mơ. Đánh cái gì? Không có cái gì cả, ngươi bảo cái chẳng có gì để anh chọn nào. kiểu nào nữa anh trốn của em. Ok. Rồi anh làm bao nhiêu? Sập mất làm đâu từ Thôi cầm luôn cái đấy nha. Nha. Đi chạy giờ về giặt quần áo đi học tiếp. Cho em 1 phút. Cái phút này hay không? Đó thì đây. À. Không có theo à? Mấy số VIV6 đã ngừng hoạt động. Dọn dẹp hoàn toàn, bảo đảm vệ sinh. Bây giờ chỉ làm sáng với tân à? Ở đây rất là bận. Buồn. Ai buồn? Mà không đầu không đầu.
ngoài cửa sổ trên hàng mi để rồi nhận ra yêu thương bên nhau tan mau. Hát toàn hát sai lời mới thích hát. Buồn. Hát hay này, hay hát hay rất mòn. Hát gì đó. Giọt lệ em đã dùng kiếp để nhìn em bước đi. Ai đó bước đi. Đêm qua đến giờ à? Có cảm giác sướng. Quan trọng là đến tân từ Anh giờ đi. Quên. Hôm qua anh bán xanh gì ạ? Mấy đứa đâu bán được. quay bảo. Đấy. Mà gọi cho em. Phản đấy. Đây. Rồi bao giờ không đi. Alo, cô chờ đi anh. Cô em ạ. Về ăn gì? Ô. Mắt xe tô. Sao? Hỏi những gì chứ em chiêu. Cho em một anh rồi đúng không? Ừ, Cảm ơn em nhá. 20 cho mình. 20 cực kẹo 10 nghìn. Em mua cho mình 20 em. Anh Minh ạ, kéo có sâu rồi. Ăn với mình. Nghe ghét rồi, thì còn bạn ghét vãi rồi. À mày có thể sửa câu không? Có ai Tí tao phải sửa hết đồng đấy xem. vui mà. Vui mà anh. Vui đúng không em? Đấy. Huy hóa nó mới được đâu? Huy hóa nó mới được Có đấy à? kia. Vui lòng Đó, bạn đất. bạn Đó. bạn Có mẹ giờ thôi bà. Mẹ giờ ngủ đi. Bắt. Lùn cái game sau đấy biết làm gì nữa. Mày biết anh qua thì nó biết mà. Mẹ hay không? Bắt đầu anh đến đây xong rồi có nhau đi nhưng mà anh bảo em cái hỏi kia rồi đúng không? Mô tả. Chó mô tả. Trộm vào quê ở giá máy nhất kéo điện. Hôm sau sẽ có cái gì bam đi. Sao không? Anh tính theo sàn đấy mà. Đúng không? Không quá là tôi ăn. Ồ. Ok. Đây. Em có để sửa đâu. Hôm qua anh ông nào đi làm ngoài nước xong rồi xính ra ngoài làm ông cũng ở đâu một chèn mới vào làm xong thì bảo gì nghe? không nữa phải có chú đi ra Quang Long. có cái mặt nào Long cao cao ấy, 203 ấy. không Đúng em biết thằng này rồi, thì biết nhà rồi. Mỹ quỳ, buồn chim mè. sao anh nào
Được không anh? You know, well, the greatest. Ali in his prime versus Tyson in his prime. Who wins? Well, you know what? That's going to be. Who's Don representing? No, not. No, let's say represents both. Whoever wins. I coined the phrase for Muhammad Ali is every head must bow, every knee must bend, every tongue must confess, thou art the greatest of all times, Muhammad Ali. I see. You know what I'm saying? That it's really, really remarkable. And there's another guy that's really a great guy. I know he's going to say something. Jim Dolan. Jim Dolan, I think, is one of the most fabulous guys out there. Many people underestimate the owner of the Knicks? him. Yeah, the owner. He's owner of the Knicks is one of the right. Acquisitions that he has. But the guy is the guy when 9/11 came. You know what I mean? That horrific terrorist attack on our freedoms and liberties. Tito Trinidad was a ground zero hero because he would go down to Nino's and feed the rescue workers and the police and the fire department and the troops. Yes. And then Jim Dolan hosted the first major event of bringing New Yorkers back together after that devastating attack where they were trying to intimidation and fear to make us all go away and hide. So we should all remember that, you're saying. You should remember that. And then the next thing... Who don't you like? The Lustgarten Foundation for Pancreatic Cancer, spearheading that. And on this one show, you like we're everyone. going... Let me tell you about Susan G. Komen. Who's that? Susan G. Komen for the cure. That's for the breast cancer. You know, fighting for safe prevent. That's right, for women. I don't want anything to happen to the breast. We got them all there working with us on this promotion. How you this doing? is what Jim Dolan does that people don't know about, and they condemn him because the Knicks don't play. When the Knicks don't play, the players ain't playing. Right. You know what I mean? You know what I mean? Naturally, they'd always go find the owner, the coach, and say everybody's wrong. If the players are not spooked up and initiated where they could get excited and make score after score, like LeBron James did 51 points last night, you got to be able to throw the ball through the hoop. You know what I mean? So Jim Dolan is a great American. He's an ideal guy. He's just not good for basketball. Well, you know what? Different strokes for different folks, but you got to understand something. He's good for civil rights. This is something you should really marvel in, and all of us who are fighting, as Howard so inimically says, here's the guy that practices Americana, not preaches it. He walks the walk, and he talks the talk. You know, he has executives, African-American president of the Garden, African-American the head of the basketball team, African-American, even this lady Anuka who won a suit, African-American. How many corporations do that? Not Just many. count them on your hands. How many do that? 2. You know what I mean? That's right. You and Jim Dolan. That's right. And so you got to understand. People don't understand. You got to look at what it is that's going to be upward mobility, elevation, be able to help the people of America. You got a point there. You got a point there. I mean, the guys they don't look at those things. I'm You know looking what I mean? at that. All right, so I look at it. You know, this way they can educate kids. But the most What are you important getting, thing, floor seats? I mean, I never saw anybody speak so eloquently. You know, let me tell you, Howard. The greatest thing. How are you doing with women these days? You still married? Yes. Oh, you are? Yes. But you cheat, right? Oh, naturally. Naturally. You know what I mean? When you cheat, you know what? If you look out of your eyeballs with a woman, you know, with lust or with desire, you're cheating. Right. My eyes are busy all the time. Thank you for saying that, being honest. Yeah, I mean, what are you talking about? You know what I mean? How can I look at this beautiful Queen of the Nile, you know what I mean, and not feel Thank you. SKD Oh, you mean something kind of Robin? different. Oh, Yeah. you meant me. You're a man for all reasons and all seasons, So and I think it's just so great. The big fight is going to be Felix Tito Trinidad. Now, Roy is this Jones at Madison Jr. Square Garden? I didn't realize that. This on is Saturday night. 9 o'clock, Madison Square Garden, live on pay-per-view. Yes. Call your local cable provider to order. Go out there. Go see the fight. Don King is here. And he knows. He went to Iraq. He's seen the owner of the Knicks. He understands the racial fight. He's opened our eyes to a lot of things. I mean, I'm telling you, you got to understand that what life is in America. It means a lot. Who's the hottest? I'm going to ask you something crazy. This has nothing to do with your field, but who's the hottest chick in Hollywood right now? What girl do you look at? As long as we're talking women. Who do you race out to the movies to go see? Who is the hottest girl out there, superstar right now? Layla Ali. You know, all the women
are hot. I love Pick the one. women. But you got to understand Who's your somehow, favorite? from their lowing spring nation time, everybody should treasure and cherish women. You women still in get it up? America, You still white, get it black, up? brown, yellow. It is the greatest thing in the world. My mother was a woman. You must understand that women heard to me that. Kidding. Your is mother was a really woman? great. You know what I mean? So I'm just excited still about get it women. up? No, Do you use Viagra? no. What you got to do now? I need Jesus to roll away the stone and say, the resurrection. You know what I mean? Is that true? Lazarus, come forth. Is that true? Lazarus, come forth, and he rise from the pallet of death into the bright light of life and hope. Talk to me. I'm getting Yes, old. yes. I'm becoming a senior citizen. Yes. I want at 76 though. Can it still go up and perform for a woman? Not good. Really? What Yes. happens? When does it start to fade? Well, Howard, you must understand, you got to be able to deal with what is real. Right. The concept of living. You know what I mean? So that's why they're bringing technology to help this, Be help honest that. with me. I really want to know this from a guy who's an older gentleman, someone who I can talk When to. did it end? When does it start to fade? In other words, where you can't perform on your own or you need an enhancement of some kind? I don't know when it begins, but I can certainly tell you when it ends. You know what I mean? It's over. You know what I mean? Now you want love for the people. You want to be able to do things with wisdom and intellect But you don't lay that down you in would bed be and- with passion before, and your mind get clogged up and you can't begin to see. But you don't see a beautiful woman somewhere and say, "Hey, I would like to make love to her." You don't. Does that my end? God, you got to think about little Johnny Taylor. It's cheaper to keep her. Right. You know what I mean? So But do you wake up in the morning with wood? yes. Oh, what is wood? A hard-on. Oh, man, what are you talking about? That was just something that escaped, you know what I mean? I'm looking for it now. I'm chasing. Wow. Where That's is sad. that? Does it happen It is. anytime ever? You don't masturbate anymore? Oh, my God, Howard. Thanks for the memories. Oh, how it used to be. Wow. Do you have trouble peeing? Oh, no. That's okay. Yeah, this comes all the time. Every time I look around, here you go. Here we go. You got to go a lot. Did you go to a doctor and say, "Look, my virility, I want to be able to make love to women"? Do you ever say I've seen a good commercial that say, Cielo, when the moment is right. And if you have an erection for over 4 hours, call your doctor. If I had an erection for over 4 hours, I wouldn't call no doctor. You call a woman. There it is. Felix Tito, Trinidad, Roy Jones Jr. fighting this Saturday night at 9 o'clock at Madison Square Garden live on pay-per-view. They are And two this of is the a pride greats. and glory. This is a fight, not just a fight. This is a fight for pride, for glory, for Tito representing the island of Puerto Rico. Viva Puerto Rico! And how are your kids? And then for Roy Jones. How's your son? Oh, he's great. I know him. He comes by. Yeah. Is that woman? Is his wife still after him for child support? Is that still going on? Oh, that's what other I was son. reading in the I got paper. one. Yeah, he's a deadbeat dad. Deadbeat dad. That's what they Yes, call I it. was going to ask you about Yeah, that. How's he's a that? deadbeat dad. I He can't is? help him. You don't look for me to try to make peace and try to make it better than what it is and how it is. He's a deadbeat dad. Does that upset you? Certainly, because you know what? If you make them, take them. You pay for them. You pay for them. You know what I pay mean? for your son? You know what I mean? Yes. So when you what do you but the only thing I don't like, what do you say to him? Did you ever get? You're a very strong personality. Yeah. You can't sit this boy down and say, "Listen, I'm working." But the idea of it is, the reason what turns me off is the lady act like I was the one that was cohabitating with her. Right. She keeps challenging me because she think I may have something because of this glitter and this gaudy doodads and baubles. Right. You know what I mean? I wasn't there No, enjoying you that. didn't- if you know what I banged mean? her, I you- wasn't there. You So didn't make a don't thing. keep attacking me. Attack the one where it is. Your son is an adult. Your son is an adult. Yes. You have nothing to do nothing with that. But it's amazing. You know what I mean? How they want to transfer it. You know what I mean? To me. Do you still You're hang with your laying son? there dead, can't be resurrected from the dead. Thinking about how it used to be. Thanks for the memories, and I'm being accused about this. That's this, not and this. right. It's not right. You got your own problems. I do, and they're major. No, but let me ask you. I'm interested in the dynamic. This is a son who you're estranged from. You don't talk to him. No. You see him. He's right. He's around. Yeah. He's coming around. So we're gonna have to, So help you him sit out. him down. You say, "Listen, son, you're going to have to pay up. You got to go figure this thing out for yourself." Do And, you get to see your grandkids? Yes. Oh, so you're seeing them? No, not seeing my grandkids, but listen, this is an affair that I know nothing about, Right. and I would have gotten more involved had the people not tried to attack, to denigrate, see. disparage me Right. on something that had That's nothing to not do cool. with, and Right. so hey, I said, if you want to play it that way, you do what you have to do. That's I right. just leave it alone. Do you recommend to young men out there don't have children because it's a big pain? Like, look at you. You had kids. You had the right idea. Man, look at now that. you're involved.
involved. You didn't even bang this chick. You know what I'm That's saying. what I'm saying. But she coming to me, you know, and try to embarrass me everywhere she goes, sit at the TV shows, sit in the audience. Yeah. Hey, so do what you have to do, you know, if that's the route you want to take. But where I come from, you get more with honey than you do with vinegar. Right. You Yeah, know this what I mean? isn't your You know fault. what I mean? But it's a thing here. It's morality is involved. You got to be able to take the bitter with the sweet. That's Take right. it like you find it, leave it like it is. That's why at the Garden, Jim Dolan and I are going to present a fight of pride and glory, where it takes away all those different extra marital situations and all of those extraneous things You won't out. have to We think want about the it for a basics. while, You want yeah. to get it. Want you to call for your local provider for pay-per-view if you can't see it live and in living color on the scene at the Garden. Check it out on the screen on pay-per-view. Do you have because a it's going to photographic be a memory? great show. Do you have a photographic memory? It's been said that you have a photographic memory for numbers. Is You that true? be the judge. All I can do is just tell you what God gives me the gift to talk to one of the greatest commentators in the Well, history of leave it at mankind, that, then. Howard Stern. You know what I Leave it mean? at that. And that's photographic, indelibly interred into the mind and the soil of